Đối mặt với khủng hoảng, vì sao Triều Tiên khước từ hàng triệu liều vaccine? Nhà đài Trung Quốc tung ảnh vệ tinh và trần bí ẩn cơ sở sinh hóa Mỹ. Bãi chiến trường trên đường đi của siêu bão Ida, ít nhất là 60 người Mỹ thiệt mạng. Ám ảnh tàn dư bão Ida, lốc xoáy xé toạc cả ngôi nhà trong chưa đầy 1 phút. Rò rỉ chất thải mỏ kim cương khiến 12 người chết, 4.500 người đổ bệnh ở Congo. Hàng trăm chiến binh Taliban tử nạn ở thung lũng Panjshir. Ô nhiễm không khí được cải thiện nhẹ nhờ hàng loạt lệnh phong tỏa toàn cầu. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Đối với Triều Tiên, một khi Covid-19 bùng phát thì hậu quả sẽ vô cùng thảm khốc. Hệ thống y tế của nước này vốn đã quá tải khi khoảng 26 triệu người dân đặc biệt dễ tổn thương với các bệnh suy dinh dưỡng, khiến họ có lẽ không thể chiến thắng virus corona nếu bị lây nhiễm. Theo một ước tính của Liên Hợp Quốc, các bệnh suy dinh dưỡng ảnh hưởng tới 40% dân số Triều Tiên. Nguy cơ rõ ràng là vậy, nhưng quốc gia bí ẩn nhất thế giới của nhà lãnh đạo Kim Jong-un lại vừa từ chối hàng triệu liều vaccine được ví như một phao cứu sinh giữa khủng hoảng Covid-19. Cụ thể, tuần này, UNICEF cho biết Bình Nhưỡng khước từ gần 3 triệu liều vaccine của hãng dược Trung Quốc Sinovac, đề nghị chuyển lô hàng này cho những nước khác, xét trên sự thiếu hụt nguồn cung vaccine toàn cầu và tình trạng ca nhiễm tăng nhanh ở nhiều quốc gia. Trước đó, Bình Nhưỡng cũng từ chối lời đề nghị hỗ trợ vaccine từ hãng dược AstraZeneca. Tình báo Hàn Quốc vào tháng 7 cho rằng, Triều Tiên e ngại các báo cáo về tác dụng của loại vaccine này. Tương tự, Bộ Ngoại giao Nga cũng vào tháng 7 cho biết đã đề nghị viện trợ vaccine nhưng không được chính quyền của ông Kim Jong-un hồi đáp. Triều Tiên đã đóng cửa biên giới từ tháng 1 năm ngoái và không ghi nhận bất kỳ ca nhiễm Covid-19 nào. Điều này khiến quốc tế tỏ ra nghi ngờ vì Triều Tiên có chung đường biên giới trải dài với Trung Quốc. Ông Ki Park, giáo sư tại trường y Harvard, người đã có nhiều chuyến đi cứu trợ nhân đạo đến Triều Tiên, nhận định rằng Bình Nhưỡng đang muốn gửi đi thông điệp là biện pháp tự cách ly phong tỏa nghiêm ngặt của họ đã thành công. Lãnh đạo Kim Jong-un trong một bài phát biểu cũng yêu cầu các quan chức và người dân đề cao nguyên tắc chống dịch theo cách của chúng ta. Được biết, Triều Tiên nổi tiếng với quan điểm tự lực tự cường, có chiều hướng quay lưng với sự giúp đỡ của cộng đồng quốc tế, vì vậy đôi khi được mệnh danh là vương quốc ẩn sĩ. Suốt thập niên 1990, Triều Tiên đã luôn tránh né thực tế về cuộc khủng hoảng lương thực, dẫn tới nạn đói tràn lan, cướp đi sinh mạng của hơn 240.000 đến 3,5 triệu người. Cuối cùng khi đã quá sức chịu đựng, Bình Nhưỡng mới mở lời nhờ cậy quốc tế. Nói tóm lại, lý do tổng quan khiến Triều Tiên từ chối vaccine là tinh thần không muốn nhận giúp đỡ từ bên ngoài. Lý do bổ sung là Bình Nhưỡng chưa đủ tin tưởng vào hiệu quả của các loại vaccine. Nagi Shafik, cựu quản lý dự án của Tổ chức Y tế Thế giới tại Bình Nhưỡng nhận định rằng, nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng dựa trên hiểu biết của chúng tôi về Triều Tiên, họ có thể rất lo ngại về tác dụng phụ hiếm gặp của vaccine. Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là, Bình Nhưỡng có thể đóng cửa biên giới đến bao giờ? Covid-19 bùng phát đầu tiên ở Trung Quốc và sau đó lan đến Mỹ, biến xứ sở cờ hoa trở thành vùng dịch lớn nhất thế giới. Từ đó, mối quan hệ Mỹ-Trung trở nên căng như dây đàn. Suốt nhiều tháng qua, hai nước nghi ngờ phòng thí nghiệm của mỗi bên có thể là nơi làm rò rỉ virus corona. Trong cuộc hỗn chiến bất tận này, Trung Quốc vừa nổ phát súng mới. Hôm thứ Năm, đài truyền hình nhà nước CCTV cho biết, mạng xã hội Trung Quốc đang lan truyền 6 tấm ảnh vệ tinh chụp toàn cảnh cơ sở sinh hóa Fort Detrick của lục quân Mỹ, vốn bị Bắc Kinh tung ra giả thuyết là nơi nghiên cứu và làm sống chuồn virus corona. CCTV cho biết, Fort Detrick là nơi tiến hành các chương trình phòng thủ sinh học của Hoa Kỳ với 3 khu vực, khu A, khu B và khu C, được xem là tuyệt mật. Khu A bao gồm nơi nghiên cứu ung thư và các bệnh truyền nhiễm. Khu B gồm nơi đặt các thiết bị năng lượng, bãi xử lý xác động vật và phòng thí nghiệm, nguyên liệu phóng xạ và một trang trại nuôi động vật thí nghiệm. Khu C bao gồm nơi chứa đựng và xử lý nước thải. Theo CCTV, cơ sở Fort Detrick đã đóng cửa phòng thí nghiệm về bệnh truyền nhiễm ở khu A từ tháng 7 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020 do cần phải sửa chữa hệ thống xử lý nước thải. Tuy nhiên, thay vì phá hủy hệ thống khử khuẩn không khí của nhà máy và hệ thống nước thải của phòng thí nghiệm như báo cáo công bố tháng 11 năm 2019, thì lục quân Mỹ lại bí mật sửa chữa một ống cống ở khu A. Sửa chữa này không được báo cáo chính thức, mà chỉ được ảnh vệ tinh chụp lại vào ngày 8 tháng 8. Đài CCTV Trung Quốc khẳng định như vậy. Tiếp đó đặt ra câu hỏi, tại sao Mỹ không làm theo kế hoạch ban đầu? Tại sao không phá hủy hệ thống không khí và hệ thống xả thải? Tại sao lại bí mật sửa chữa ống dẫn nước thải? Chính xác thì Fort Detrick đang che giấu những sự cố bí ẩn nào?
Đến nay, Mỹ không bàn luận nhiều về các giả thuyết không có bằng chứng của Trung Quốc về cơ sở Fort Detrick. Thay vào đó, Tổng thống Joe Biden khẳng định sẽ hợp sức cùng các đồng minh, gây áp lực tăng cường buộc Trung Quốc giao ra dữ liệu quan trọng vào giai đoạn dịch mới bùng phát ở Vũ Hán. Được biết, Bắc Kinh gần đây đã từ chối chuyến điều tra lần 2 của WHO đến Vũ Hán, khẳng định nhiệm vụ này không phải nhân danh khoa học mà đã bị chính trị hóa. Ô tô nổi lên bền và những mảnh vỡ vẫn trôi nổi ngổn ngang giữa dòng nước lũ đục ngầu khi siêu bão Ida càn quét kinh hoàng ở các khu vực miền Nam và Đông Bắc nước Mỹ, khiến 60 người thiệt mạng ở 8 tiểu bang. Công tác cứu nạn và dọn dẹp đang được tiến hành khẩn trương. Ida là một trong những cơn bão mạnh nhất lịch sử, từng tấn công đất liền nước Mỹ, đổ bộ vào Chủ nhật tuần trước ở bang Louisiana với sức gió hơn 240 km/h, khiến cho nước sông dâng cao gây lũ lụt. Ngoài ra, lốc xoáy cũng gieo rắc thảm kịch ở nhiều tiểu bang Mỹ vào thứ Tư và thứ Năm. Cơn bão khiến nhiều người mắc kẹt và chết đuối bên trong ô tô. Nhiều người khác bị lũ cuốn trôi, bị cây cối đè tử vong hoặc bị kẹt trong tầng hầm ô tô. Số nạn nhân tử vong ghi nhận cao nhất ở bang New Jersey, với ít nhất là 25 người thiệt mạng. Bang New York đứng thứ nhì với 16 nạn nhân. Ngoài ra, hàng chục người khác qua đời do bị chìm trong dòng nước lũ hoặc bị ngộ độc khí CO. Một điểm sáng hiếm hoi là ở bang Louisiana có thể được phục hồi lưới điện vào thứ Tư tuần sau, tức 10 ngày sau khi bão tàn phá và khiến 1 triệu hộ dân mất điện chìm trong bóng tối. Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden đã đến thăm vùng thiên tai ở tiểu bang vào hôm thứ Sáu. Nhà lãnh đạo Mỹ khẳng định với quan chức địa phương rằng, chúng tôi cam kết sẽ hỗ trợ hết sức. Trước đó, ông Biden nhấn mạnh cần phải trùng tu cơ sở hạ tầng để bảo vệ cộng đồng tốt hơn trước những cơn siêu bão tiếp tục tấn công trong tương lai. Đồng thời, chính quyền ông Biden hứa sẽ gây áp lực cho các công ty bảo hiểm để trả phí thiệt hại về tài sản cho những người bị mất nhà cửa ở bang Louisiana. Giáo sứ Barrett của bang cho biết khoảng 25% trong tổng số 100.000 ngôi nhà đã bị trận bão cuốn phăng. Một người cha ở bang New Jersey hy vọng con gái của mình sẽ không gặp hội chứng PTSD, rối loạn căng thẳng sau sang chấn, sau khi một cơn lốc xoáy dữ dội tàn phá ngôi nhà của họ vào hôm 1 tháng 9, đúng lúc gia đình đang chuẩn bị bữa tối. Cơn bão Ida thật sự quá kinh khủng, tôi không thể quên được âm thanh của nó, âm thanh của mọi thứ bị xé toạc và sụp đổ vụn vỡ. Trích lời anh Troy Thomas, ông bố 2 con và sắp chào đón em bé thứ 3 cho biết. Trận lốc xoáy là tàn dư của siêu bão Ida tấn công thị trấn nhỏ Mullica Hill vào tối thứ Tư. Anh Thomas kể rằng, gia đình sắp ăn tối thì nhận được cảnh báo khẩn cấp. Cả nhà gồm người vợ bầu, 2 con gái và một chú chó ngay lập tức xuống hầm trú ẩn. Anh Thomas không quá quan tâm đến cảnh báo nên vẫn ăn tối trong nhà bếp. Tuy nhiên, anh nhìn ra cửa sổ và thấy trận lốc xoáy hủy diệt đang tiến nhanh về phía ngôi nhà. Ngay khi anh chạy xuống tầng hầm, cơn lốc xé tung toàn bộ ngôi nhà trên mặt đất. Đợi thảm kịch trôi qua, cả gia đình bước lên trên mặt đất nhưng không còn nhìn thấy ngôi nhà bình yên của mình nữa. Chỉ có những cơn gió thổi vào họ, gạch vỡ và cát bụi. Tất cả diễn ra chỉ trong vòng 30 đến 45 giây ngắn ngủi. Anh Thomas sợ rằng 2 con gái của mình sẽ bị ám ảnh kéo dài bởi sự kiện kinh hoàng. Cả gia đình hiện đang tá túc ở nhà bố vợ trong lúc họ dọn dẹp đống đổ nát của ngôi nhà cũ. Vụ rò rỉ chất thải từ hầm mỏ kim cương ở Angola thuộc châu Phi vào tháng 7 đã khiến cho 12 người thiệt mạng và 4.500 người đổ bệnh ở nước hàng xóm Cộng hòa Dân chủ Congo, theo Bộ Môi trường quốc gia này cho biết vào hôm 2 tháng 9. Cụ thể, Bộ trưởng Môi trường Ibazaiba đã đến thị sát ở khu vực tỉnh Kansai, nhìn thấy dòng sông hóa thành màu đỏ và cá chết hàng loạt. Nữ bộ trưởng đã yêu cầu các bên bồi thường thiệt hại nhưng chưa nêu con số cụ thể. Bà Bazaiba không nêu cụ thể nguyên nhân tử vong của 12 người. Thống đốc tỉnh Kansai đã cấm người dân lấy nước để sinh hoạt hoặc chế biến thủy sản từ dòng sông nhiễm bẩn. Công ty quản lý mỏ kim cương Katoka, nơi sản xuất 75% kim cương của Angola, hiện chưa đưa ra bình luận về vụ việc chấn động. Trước đó, công ty này cho biết đã cố gắng giảm thiểu tác động của trầm tích chảy vào dòng sông, cũng như quyên góp thực phẩm cho người dân địa phương bị ảnh hưởng từ vụ rò rỉ. Chuyển sang diễn biến ở chảo lửa Afghanistan tại thung lũng Panjshir, được xem như là thành trì cuối cùng chưa rơi vào tay Taliban. Lực lượng kháng chiến cho biết vào hôm thứ Sáu, họ đã triệt hạ 450 chiến binh Taliban và bắt giữ 130 người. Phát ngôn viên Dusty của quân kháng chiến cho hay, trong vụ tấn công vào tối thứ Năm, chúng tôi đã đẩy lùi 8.000 tay súng Taliban sau 4 tiếng đồng hồ giao tranh. Bên kia chịu thiệt hại nặng nề, ít nhất là 450 tay súng bị tiêu diệt và 130 tên bị giữ làm tù binh. Tuy nhiên, phía Taliban lại thông báo ngược lại. Reuters dẫn 3 nguồn tin của lực lượng Hồi giáo vào hôm 3 tháng 9 cho biết, họ đã chiếm trọn vùng thung lũng Panjshir, một chiến binh khẳng định. Tạ ơn Thánh Allah, thung lũng đã bị vây hãm. Tôi hy vọng mọi tín đồ sẽ vui mừng. Ở thủ đô Kabul, pháo bắn tung tóe trên bầu trời khi Taliban ăn mừng chiến thắng ở vùng thung lũng. Dù truyền thông quốc tế vẫn chưa kiểm chứng được chuyện gì đã xảy ra. Cựu phó tổng thống Salah trong chính quyền bị lật đổ, hiện là một trong những nhà lãnh đạo của quân kháng chiến, nói với Tolo News rằng
Ông không rời bỏ đất nước và quân kháng chiến vẫn đang chống trả ngoan cường. Đông đảo phụ nữ xuống đường biểu tình ở thủ đô Kabul vào hôm 3 tháng 9, yêu cầu Taliban đảm bảo quyền được học hành, đi làm và gặt hái thành tựu của phái đẹp. Các tay súng đã theo dõi sát sao nhóm biểu tình phụ nữ, thậm chí đã tiếp cận gần. Taliban đã áp đặt luật Hồi giáo Sharia hà khắc và đàn áp quyền phụ nữ trong giai đoạn cầm quyền trước nay, từ năm 1996 đến năm 2001. Hiện giờ, phong trào Hồi giáo nỗ lực duy trì diện mạo ôn hòa hơn, cam kết sẽ tôn trọng nhân quyền và buông tha cho những kẻ thù cũ. Mỹ, Liên minh châu Âu và nhiều nước khác tỏ ra nghi ngờ với lời hứa của Taliban. Trong khi đó, phụ nữ và người từng làm việc cho phương Tây đang rất lo ngại cho sự an toàn và tính mạng của mình khi một chính phủ mới của Taliban bắt đầu được xây dựng. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hôm qua ngày 3 tháng 9 cho biết, Liên minh sẽ tìm cách di tản những người Afghanistan gặp nguy hiểm rời khỏi đất nước. NATO cũng sẽ duy trì liên lạc với Taliban. Nhưng phong trào Hồi giáo phải chứng minh họ xứng đáng với sự công nhận và viện trợ quốc tế. Tổng thư ký NATO nói với Reuters rằng, chúng tôi đang cố gắng đưa những nhân viên cũ người Afghanistan rời đi và việc liên lạc với Taliban là cần thiết cho nỗ lực này. Ông Stoltenberg cho biết, còn quá sớm để đánh giá chính quyền mới, với quan chức đứng đầu là Mullah Baradar, người đồng sáng lập Taliban. Tương tự khối NATO, Ngoại trưởng Antony Blinken hôm qua cho biết, Mỹ cũng đang cố gắng tiếp tục di tản công dân từ Afghanistan. Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đang giữ liên lạc trực tiếp với những công dân chưa thể rời khỏi quốc gia Trung Nam Á. Ông Blinken nói thêm, chính quyền Tổng thống Biden sau khi tiếp quản Nhà Trắng vào tháng 1 đã đẩy nhanh chương trình thị thực đặc biệt dành cho người Afghanistan từng làm việc cho lực lượng Mỹ suốt 20 năm chiến tranh, với hàng ngàn người vẫn còn mắc kẹt ở quê nhà dưới sự cầm quyền của Taliban. Ngoại trưởng Mỹ còn nói sẽ đến Qatar vào ngày mai ngày 5 tháng 9 để cảm ơn nước này hỗ trợ đắc lực cho công cuộc không vận lớn bậc nhất lịch sử nước Mỹ. Ngoài ra, ông Blinken cho biết, chúng tôi sẽ tiếp tục duy trì các kênh đối thoại về Taliban về những vấn đề quan trọng. Hôm 1 tháng 9, Đại học Brown đã công bố bản thống kê chi phí chiến tranh, cho biết cuộc chiến hơn 20 năm ở Afghanistan đã tiêu tốn của Hoa Kỳ khoảng 8.000 tỷ đô la. Con số này bao gồm 2.100 đô la chi bởi Lầu Năm Góc, 1.000 đô la tiền lãi, 2.200 đô la phí chăm sóc y tế từ nay đến năm 2050. Báo cáo còn cho biết, khoảng 929.000 người đã thiệt mạng trong chiến dịch quân sự Mỹ ở Afghanistan. Lưu ý rằng, đây chỉ là báo cáo của Đại học Brown. Hiện các cơ quan Mỹ vẫn chưa đưa ra thống kê về những tổn hao do cuộc chiến dai dẳng và thảm khốc ở Afghanistan. Lực lượng tuần duyên Tây Ban Nha vào hôm qua đã cứu sống ít nhất 36 người nhập cư đang mắc kẹt giữa biển trên một chiếc thuyền gỗ. Vụ giải cứu diễn ra ở ngoài khơi quần đảo Canary. Người di cư chủ yếu là người Maroc. Trước đó, tuần duyên Tây Ban Nha cũng đã chở được 35 người di cư đến cảng biển trên đảo Canary một cách an toàn. Gần đây, hàng loạt người di cư từ châu Phi lên đên giữa biển, đối mặt với nguy cơ tử vong do lật thuyền, hạ thân nhiệt khi cố gắng vượt biên trái phép đến Tây Ban Nha. Bộ Nội vụ Tây Ban Nha ước tính gần 9.300 người di cư đã bất chấp mọi thứ để đặt chân lên quần đảo Canary, con số cao gần gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Thủ tướng Đức Angela Merkel hôm 3 tháng 9 nói với các nạn nhân vùng lũ tháng 7 rằng họ sẽ không bị lãng quên, chính phủ sẽ tiếp tục các nỗ lực cứu trợ. Bà Merkel đưa ra cam kết trong chuyến thị sát đến một ngôi làng bị mưa lũ kinh hoàng tàn phá. Trận lũ đã khiến hơn 180 người chết ở Đức, đánh dấu sự kiện thiên tai thảm khốc nhất trong hơn nửa thế kỷ. Một khu vực rộng lớn ở miền Tây và miền Nam nước Đức đã sửng sốt trước trận mưa lũ quá lớn. Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, chính phủ đã đồng ý gói ngân sách cứu trợ và khắc phục thiên tai lên tới 30 tỷ euro. Bà Merkel cho biết trong một cuộc họp báo cách đây 7 tuần, ngay sau khi thảm kịch mưa lũ xảy ra, nếu 30 tỷ vẫn chưa đủ, chính phủ Đức hiện tại và trong tương lai vẫn luôn sẵn sàng bổ sung nguồn quỹ. Bà đâm thép Merkel, người phụ nữ quyền lực nhất thế giới, sẽ rút khỏi vũ đài chính trị vào ngày bầu cử 26 tháng 9 sắp tới, sau 16 năm lèo lái nước Đức và định hướng chính trường châu Âu. Các chỉ số ô nhiễm môi trường tạm thời giảm xuống mức thấp kỷ lục do các lệnh phong tỏa chống Covid-19 trên toàn cầu vào năm ngoái. Cụ thể, tình trạng ô nhiễm bụi mịn giảm xuống 1/3 ở các siêu đô thị châu Á. Theo báo cáo hôm 3 tháng 9 của Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO, nồng độ khí thải độc hại NO2 phát ra từ đốt nhiên liệu gần như đã giảm trên toàn cầu, mức giảm tới 70%. Ô nhiễm không khí là yếu tố lớn nhất về môi trường gây ra cái chết trẻ trên toàn cầu. Số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết có khoảng 7 triệu người thiệt mạng vì ô nhiễm không khí mỗi năm. Tình trạng này có thể rút ngắn gần 9 năm tuổi thọ của khoảng 40% người dân Ấn Độ. Dù các lệnh phong tỏa đã giúp cải thiện các chỉ số ô nhiễm môi trường, nhưng Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO cho rằng tác động của nó chỉ trong ngắn hạn, vấn nạn ô nhiễm môi trường sẽ tiếp tục diễn ra, gây thảm họa cho toàn nhân loại, trừ khi các quốc gia chung tay ngăn chặn với những biện pháp mạnh mẽ hơn.
Trái đất còn đối mặt với các hiểm họa ô nhiễm không khí khác như bão cát vàng và thủng tầng ozone. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị chú ý đón xem.